Hello, xin chào mọi người. Buổi livestream Trading Go ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng lắng nghe livestream Trade Go với việc cuộc họp FOMC tháng 9 2022 và việc Fed có giữ lộ trình tăng 75 điểm lãi suất như kế hoạch hay là tăng hẳn 100 điểm như đồn đoán bữa giờ của thị trường sau báo cáo CPI tháng rồi vẫn duy trì ở mức cao và những phát ngôn của Powell gần đây trong cuộc họp Jackson Hole vào cuối tháng 8. Để mở một chút nhạc cho sôi động nha, không biết có bị đánh bản quyền không nữa. Hiện tại thì vàng vẫn đang di chuyển trong biên giá 1658, 1680, biên khá là rộng. Khả năng hôm nay vàng sẽ, bởi vì thông tin này đã được price in trên thị trường khá là nhiều, nên khả năng hôm nay vàng sẽ giật hai chiều, rồi sau đó mới di chuyển tiếp theo bài buổi họp báo sau đó. Để coi hôm nay bên nào có livestream không ta.
cuộc họp sẽ bắt đầu trong không có ai xem hết, thiết là buồn. Ngày hôm nay thì biên của thị trường có khả năng theo mình dự đoán nó sẽ tầm khoảng khá lớn, tầm khoảng nếu giật cao nhất thì sẽ quanh cái mốc giá là 1693. 1693 tầm khoảng khoảng 1293 là cao á. Ở bên dưới cho cái pha này sẽ có thể là mức giá quanh khoảng bao nhiêu đây, 1648. Một sáu bốn sáu tầm khoảng đó. Hiện tại thì ai đã vào lệnh buy 1665 khoảng 6 thì có lời rồi nha. Ok. Còn gì không? Còn investing income nè. Mở lên coi. Ok. Ồ, 5 người xem luôn hả? Thế vậy? Sao này như nó bị lag. Cảm ơn mọi người. 6 người xem. Tuyệt vời. Ở đây mình đổi sang khung chạc thời sự nhé.
biên giá 1693, 1646 hả? Có nhiều không nhỉ? Quay nó cũng phải cỡ đó, thấp hơn khó. Ok, ok, ok. 10 phút nữa tin nha mọi người. Giá trước tin bắt đầu có sự giật nhẹ. Ok, bi Nhật giá ngày hôm nay có thể là 1693, 1646. Thì nếu mà ai muốn kiếm tiền thì thử vận may đặt sell limit ở 1690 và buy limit ở 1650 xem mọi người xem kiếm được tiền không. Stop loss cho ngày giao dịch theo anh này có thể 50 bit, 100 bit. ba chấm 25%, không chậm dự đoán là tăng 2.5. Cập nhật hồ sơ bên này nhé. Mọi người hãy xem đây ha. Đây là giá dự đoán. Dự đoán là tăng 0. Đây giá lần trước là 2.5% nên dự đoán tăng 0.75% lên 3.25%. Nhưng mà một số thông tin đồn trên thị trường thì đang rumor là tăng lên 1 điểm phần trăm, có là 100 BBB. Trong BBS thì có thể tăng lên 3.5. Đó là mức tăng khá kỷ lục cho đến lần trước hiện tại, tại vì những lần trước thì bạn thấy đa phần là tăng 0.5 nè, 0.75 nè, và từ sau cái áp lực của lạm phát thì đây là 2 lần tăng gần nhất 0.5, 0.75%. Cái đây luôn. Để mình đặt kiếm tiền coi.
2 phút nữa là tin nha mọi người. Ai đặt sale limit, buy limit gì thì làm tới đi mọi người ơi. Sorry, thôi để vậy đi, nhiều quá, nhiều màn hình quá, khá là bị nhạo. Ok. Thằng đen ngoài không có gì đâu không mọi người ơi, thế thì bọn thế thôi. Tin ra như vậy không, tin Nhật yếu lắm. Có một điều mà mình có chia sẻ với một số thành viên cốt cán thì là thị trường dạo này cái lực thị trường rất là yếu, nên là thị trường không có giật mạnh được. Ờ, ai định sale vàng nè mọi người. Giá yếu quá, về 61 đúng chuẩn luôn, nhưng mà không giữ lệnh được, quá dở. Chiều mình có sale giá cao hơn mà không giữ lệnh được. Ok, vàng về 59 nha. Ai còn giữ lệnh sale 75? 75 is what expected, tăng 75 điểm lãi suất nha mọi người. Thị trường vừa tăng 75 điểm lãi suất và vàng quay trở lại giảm. Buổi livestream khó đi lệnh quá, thôi kệ đi, sao kiếm tiền. Thị trường tăng 75 điểm lãi suất.
Đang sale rồi. Để coi không biết đang sai sale nữa. Có một số tóm tắt về thị trường thì là lạm phát thì vẫn giữ giữ như tăng trưởng, nó phải thể hiện cho cái việc cung và cầu nó bị mất cân bằng liên quan đến cái ảnh hưởng từ việc đại dịch, giá cả của hàng thực phẩm và năng lượng cao hơn, và sự ảnh hưởng của giá lan nhanh ra các khu vực khác nhau. Chiến tranh Nga với Ukraine thì gây ra những cái hậu quả lớn. Anh xem không? Một số tổng hợp về và hội đồng lãi suất của bên Fed thì đã tiếp tục sẽ quản lý những cái các biện pháp để kiềm chế ảnh hưởng của lạm phát đến triển vọng nền kinh tế trong tương lai, nhưng mà hội đồng cũng sẽ chuẩn bị để điều chỉnh những cái một cách sâu sắc những cái chính sách tài khóa cho phù hợp nếu như mà có rủi ro được đưa ra và có thể ảnh hưởng đến cái của hội. Dot plot thì năm nay sẽ dự kiến cho đến cuối năm 2024 thì lãi suất cái tăng đến 3,9%, và đa phần thì đến giờ dự đến cuối ngày 23 thì là 4,6%. Dot plot chắc mọi người không hiểu đâu. Đoạn này khả năng cao khi mà Go giảm như vậy thì chúng ta chưa bắt buy được. Nếu các lệnh sale các bạn sale rồi thì hoàn toàn có thể TP gần nhất là ở 1646 1649 nhé.
Hiện tại thì tính từ đầu năm đến nay thì các quỹ đầu tư SPD, các money manager và ETF fund đã rút tiền ra khỏi thị trường khá là lớn, thì 6 tháng gần đây khá là lớn, nên do đó là cái biên biến động của vàng giai đoạn gần đây nó cũng không ở một số các sự kiện lớn nó cũng không được dập mạnh và đặc sắc như ngày xưa. Ngày xưa một phiên FOMC này có thể dập một phát xuống 20 đến 30 giá là bình thường, nhưng hiện tại biên của vàng nó chỉ dập được khoảng 10 15 giá như vậy thôi. Chưa tới nữa hả? Từ 1668 về 16553.6. Thì chỉ tầm khoảng 15 giá, khoảng 150 pip, khá là thấp. Giật hơi chán nha. Tạm thời ở thời điểm này thì mọi người có thể là chốt các lệnh sale từ vùng giá 1666 đổ lên. Bởi vì chuẩn bị thì là cuộc họp báo sẽ diễn ra trong vòng trong vòng 15 phút nữa, và có khả năng là vàng sẽ giật ngược lên trở lại. Mình đến cuộc họp ở đây nhé. Cho anh em tiện theo dõi ha. Đây. Cẩn thận là thị trường khi mà ông Powell phát biểu trong buổi họp báo sau đó vào lúc 1 giờ rưỡi, trong khoảng 15 phút nữa thì thị trường có khả năng là sẽ giật lên.
Ôi mẹ khiếp. Mình sẽ đợi xem bài phát biểu của Powell lát nữa nhé. Thấy không? Giá giật lên ngược trở lại ha. Thì đây là bởi vì tin tức tăng 75 điểm lãi suất thì đa phần nó sẽ không có gì mới. Nên vàng nó sẽ trở lại xu hướng tăng ngay trở lại. Thì đây là cái cách mà vàng di chuyển. Nhưng mà cái câu chuyện tăng trở lại này nó chỉ là tăng trở lại ở cái vùng giá trước tinh thôi. Còn cái diễn biến giá sau đó nó sẽ phụ thuộc vào cái kết quả bài phát biểu của Powell lát nữa. Um, giá giật hơi chán nha.
Đáy của lần tăng giá lần này, lần giảm giá lần này là 1653.71. Đầu á. Mọi người xem có câu hỏi gì không? Bô sẽ phát biểu trong vòng 10 phút nữa ha. Giờ thì nhìn giá trị lên xuống này cũng chả có ý nghĩa gì đâu. Thì khả năng cao là lát nữa thì vàng có thể quay lại kiểm tra lại cái vùng biên phía dưới ở quanh 1756, 1758 thì có thể canh buy quanh quanh vùng đó là ok. Thú vị không? Đây là cái đặc điểm của việc giá giật hai chiều ha. Khi mà giá cây nến trước 15 phút khi ra tin thì giá giảm xuống 1654, nhưng mà ngay lập tức cây nến sau hồi quay trở lại cái vùng giá mà ngay lúc thời điểm giảm dưới EMA 11 ở đây là quanh 1666, thậm chí lên trên hơn nữa.
Gì nữa vậy? Lát nữa ra tin thì khả năng cao là vàng nó sẽ giảm lại từ 1666. Lát nữa ra tin thì vàng sẽ giảm lại 1666 đi xuống, nên là nếu ai mà chưa chốt sale được thì canh chốt nhé. Ok, đã tắt bớt cái máy cao phát biểu rồi nè. Đã giờ phát biểu rồi mọi người. Không có tiếng vậy, chắc bác chưa vô. Ok. Good afternoon. Good afternoon. My colleagues and I are strongly committed to bringing inflation back down to our 2% goal. Chúng tôi đang cố gắng là đưa lãi suất về 2%, quên lạm phát về 2%. Nhưng mà chúng cái công cụ mà chúng tôi sử dụng để thì nó sẽ có để có đưa giá cả về bình ổn. Ok, nếu mà giá không ổn định thì nền kinh tế sẽ hoạt động không hiệu quả. Khỏi dịch nhé. Today, the FOMC raised its policy interest rate by 3/4 of a percentage point. Là 0.75 điểm. Ongoing increases will be appropriate. Và thì sẽ tiếp tục tăng trong tương lai. Purposefully to a level that will be sufficiently restrictive to return inflation to 2%. In addition, mục tiêu là vẫn đưa lạm phát về 2%. Significantly reducing the size of our balance sheet. I will have more to say about today's monetary policy actions after briefly reviewing economic developments. Ok, chúng tôi sẽ nói về cái chính sách tiền tệ sau khi mà brief sơ về nền kinh tế. Historically high growth rates of 2021, which reflected the reopening of the economy following the pandemic recession. Recent indicators point to modest growth of spending and production. Growth in consumer spending has slowed from last year's rapid pace, in part reflecting lower real disposable income and tighter financial conditions. Activity in the housing sector has weakened significantly
in large part reflecting higher mortgage rates. Higher interest rates and slower output growth also appear to be weighing on business fixed investment, while weaker economic growth abroad is restraining. Mình để cái chart bên này mọi người thấy là giá nó dập theo các biểu này. As shown in our summary of economic Thay đổi về conditions, GDP nè. since June, FOMC participants have marked down their projections for economic activity, with the median projection for real GDP growth standing at just 0.2% this year and 1.2% next year, well below the median estimate of the longer run. GDP dự kiến tăng 0.2% năm nay và 1.2% năm sau. Despite the slowdown in growth, the labor market has remained extremely tight, with the unemployment rate near a 50-year low, job vacancies near historical highs, and wage growth elevated. Job gains have been robust, with employment rising by an average of 378,000 jobs per month over the last 3 months. Ok, dễ sợ chưa? The labor market continues to be out of balance, with demand for workers substantially exceeding the supply of available workers. The labor force participation rate showed a welcome uptick in August, but has little changed since the beginning of the year. FOMC participants expect supply and demand conditions in the labor market to come into better balance over time, easing the upward pressure on wages and prices. The median projection in the SEP for the unemployment rate rises to 4.4% at the end of next year, a half percentage point higher than in the June projections. Over the next 3 years, the median unemployment rate runs above the median estimate of its longer run normal level. Inflation remains well above our 2% longer run goal. Over the 12 months ending in July, total PCE prices rose 6.3%. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 4.6%. In August, the 12-month change in the consumer price index was 8.3%, and the change in core CPI was 6.3%. Price pressures remain evident across a broad range of goods and services. Although gasoline prices have turned down in recent months, they remain well above year-earlier levels, in part reflecting Russia's war against Ukraine, which has boosted prices for energy and food and has created additional upward pressure on inflation. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 5.4% this year and falls to 2.8% next year, 2.3% in 2024, and 2% in 2025. Participants continue to see risks to inflation as weighted to the upside. Despite elevated inflation, longer-term inflation expectations appear to remain well, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, as well as measures from financial markets. But that is not grounds for complacency. The longer the current bout of high inflation continues, the greater the chance that expectations of higher inflation will become entrenched. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Fed cố gắng đạt toàn dụng việc làm và high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. We are highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we are strongly committed to returning inflation to our 2% objective. At today's meeting, the committee raised the target range for the federal funds rate by 0.75 of a percentage point, bringing the target range to 3 to 3.25%. And we are continuing the process of significantly reducing the size of our balance sheet, which plays an important role. Tại vì khi mà bố hiệu như vậy có nghĩa là tất cả những chính sách tiền tệ của ông ấy của Fed đang làm hiện tại đang hiệu quả và đang trong lộ trình không có gì thay đổi, thì coi như là vàng nó sẽ quay trở lại một mức tăng như cũ. We anticipate that ongoing increases in the target range for the federal funds rate will be appropriate. The pace of those increases will continue to depend on the incoming data and the evolving outlook for the economy. Okay. With today's action, we have raised interest rates by 3 percentage points this year. At some point, as the stance of monetary policy tightens further, it will become appropriate to slow the pace of increases while we assess how our cumulative policy adjustments are affecting the economy and inflation. We will continue to make our decisions meeting by meeting and communicate our thinking as clearly as possible. Restoring price stability will likely require maintaining a restrictive policy stance for some time.
The historical record cautions strongly against prematurely loosening policy. As shown in the SEP, the median projection for the appropriate level of the federal funds rate is 4.4% at the end of this year, 1 percentage point higher than projected in June. The median projection rises to 4.6% at the end of next year and declines to 2.9% by the end of 2025, still above the median estimate of its longer run value. Of course, these projections do not represent a committee decision or plan, and no one knows with any certainty where the economy will be a year or more from now. We are taking forceful and rapid steps to moderate demand so that it comes into better alignment with supply. Our overarching focus is using our tools to bring inflation back down to our 2% goal and to keep longer-term inflation expectations well anchored. Reducing inflation is likely to require a sustained period of below-trend growth, and there will very likely be some softening of labor market conditions. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. We will keep at it until we're confident the job is done. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Chúng tôi làm tất cả mọi thứ để có thể đạt được toàn dụng việc làm và ổn định giá cả. Xong. Hi, Chair Powell. Thank you for taking our questions. Gina Smiling from the New York Times. Sau đây đến phần Can phỏng you vấn give us a little detail Q&A. around how you'll know when to slow down these rate increases and how you'll eventually know when to stop? Ông biết khi nào làm sao ông biết khi nào ông sẽ giảm về quá trình lãi suất và làm sao ông biết khi nào là lạm phát dừng lại. I want to start here today by saying that my main message has not changed at all since Jackson Hole. The FOMC is strongly resolved to bring inflation down to 2%, and we will keep at it until the job is done. So the way we're thinking about this is the overarching focus of the committee is getting inflation back down to 2%. To accomplish that, we think we'll need to do two things in particular to achieve a period of growth below trend and also some softening in labor market conditions to foster a better balance between demand and supply in the labor market. So on the first, committee's forecasts and those of most outside forecasters do show growth running below its longer run potential this year and next year. On the second, though, so far there's only modest evidence that the labor market is cooling off. Job openings are down a bit. As you know, quits are off their all-time highs. There's some signs that some wage measures may be flattening out, but not moving up. Payroll gains have moderated, but not much. And in light of the high inflation we're seeing, we think we'll need to, and in light of what I just said, we think that we'll need to bring our funds rate to a restrictive level and to keep it there for some time. So what will we be looking at, I guess, is your question. So Ngày mai mình sẽ tổng hợp một số cái quan điểm chính của buổi họp ngày hôm nay nhé. Hôm nay mình sẽ khi mà mình lắng nghe nhiều hơn, sẽ boil out một số cái điểm quan trọng. So that's what we'll be looking for. In terms of reducing rates, I think we'd want to be very confident that inflation is moving back down to 2%. Và lạm phát thì chúng tôi sẽ rất tự tin rằng lạm phát sẽ quay về con số 2%. Còn nãy giờ ông kêu đó, ok, ông sẽ nói về số lượng việc làm, về lương, về cái số lượng việc làm mở mới, để ông sẽ điều chỉnh các chính sách. The extent to which the outlook for rates should be seen as linear in the sense that you keep raising rates, or can you envision a time when there's a pause to kind of look at what has been wrought in the economy from the rate increases? Thank you. Hiện tại thì giá lãi suất đang tăng theo một cái đường thẳng, thì ông có dự đoán là khi nào sẽ có một sự dừng lại của việc tăng lãi suất này không, tương lai hay không? The way I think of it is our policy decisions affect financial conditions immediately. In fact, financial conditions have usually been affected well before we actually announce our decisions. Then changes in financial conditions begin to affect economic activity fairly quickly, within a few months. But it's likely to take some time to see full effects of changing financial conditions on inflation. So we are very much mindful for that.
And that's why I noted in my opening remarks that at some point, as the stance of policy tightens further, it will become appropriate to slow the pace of rate hikes while we assess how our cumulative policy adjustments are affecting the economy and inflation. So that's how we think about that. Your second question, sorry, was? Is there a point in time that you can see pausing? Is it linear that you keep raising rates, or is there? Oh, I'm sorry. I should know better than to not talk with my phone. I should know better than to answer your second question. Oh, there you go. Is it linear? Do you keep raising rates, or is there a pause that you could envision where you kind of figure out what has happened to the economy and give time to catch up in the real economy, the rate increase time to catch up in the real economy? Thank you. So I think it's very hard to say with the precise certainty the way that this is going to unfold. And as I mentioned, what we think we need to do and should do is to move our policy rate to a restrictive level that's restrictive enough to bring inflation down to 2%, but we have confidence of that. And what you see in the SEP numbers is people's views as of today, as of this meeting, as to the kind of levels that will be appropriate. Now those will evolve over time, and I think we'll just have to see how that goes. There is a possibility certainly that we would go to a certain level that we're confident in and stay there for a time. But we're not at that level. Clearly today we've just moved, I think, probably into the very lowest level of what might be restrictive. And certainly in my view and in the view of the committee, there's a ways to go. Hi, Chair Powell. Rachel Siegel from the Washington Post. Thank you for taking our questions. The projections show the unemployment rate rising to 4.4% next year. And historically, that kind of rise in the unemployment rate would typically bring a recession with it. Should we interpret that to mean no soft landing? And is that kind of rise necessary to get inflation down? Right. So you're right. In the SEP, there's what I would characterize as a relatively modest increase in the unemployment rate from a historical perspective, given the expected decline in inflation. Now, why is that? So really, that is what we generally expect, because we see the current situation as outside of historical experience in a number of ways, and I'll mention a couple of those. First, and the first job openings are incredibly high relative to the number of people looking for work. It's plausible, I'll say, that job openings could come down significantly, and they need to, without as much of an increase in unemployment as has happened in earlier historical episodes. So that's one thing. In addition, in this cycle, longer run inflation expectations have generally been fairly well anchored. And as I've said, there's no basis for complacency there. But to the extent that continues to be the case, that should make it easier to restore price stability. And I guess the third thing I would point to that's different this time is that part of this inflation is caused by this series of supply shocks that we've had, beginning with the pandemic and really with the reopening of the economy, and more recently amplified and added to by Russia's invasion of Ukraine, have all contributed to the sharp increase in inflation. So these are the kinds of events that are not really seen in prior business cycles. And in principle, if those things start to get better, and we do see some evidence of the beginnings of that, it's not much more than that, but it's good to see that. For example, commodity prices look like they may have peaked for now. Supply chain disruptions are beginning to resolve. Those developments, if sustained, could help ease the pressures on inflation. So, Ok, thì giống như là đang hình ổng sẽ có vài yếu tố mà sẽ có giúp kiềm hãm là cái việc tăng của lạm phát, trong đó là việc có nói về chiến tranh của Nga Ukraine, thì thấy là có nhiều cái tín hiệu mà tốt tích cực là những cái yếu tố tác động đến cái việc tăng lạm phát này đang thay đổi. And a soft landing would be very challenging. Vậy xong là mất rồi tại sao là không nghe kịp. This process will lead to a recession, or if so, how significant that recession would be. That's going to depend on how quickly wage and price inflation pressures come down, whether expectations remain anchored, and whether, also do we get more labor supply, which would help as well. In addition, the chances of a soft landing are likely to diminish to the extent that policy needs to be more restrictive or restrictive for longer. Nonetheless, we're committed to getting inflation back down to 2% because we think that a failure to restore price stability would mean far greater pain later on.
vacancy still at the top of your list in terms of understanding the labor market and how much room there is there? Yes, vacancies are still almost 2 to 1 ratio to unemployed people. That and quits are really very good ways to look at how tight the labor market is and how different it is from other cycles, where generally the unemployment rate itself is the single best indicator. We think those things have for quite a time now really added value in terms of understanding what the labor market is. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. You said not too long ago in describing the policy destination, there's still a way to go, but I imagine you have to have some idea about how you're thinking about your destination, whether it's a stopping point or a pausing point. And so I was wondering if you could discuss how you are thinking about, as the data come in, where that destination is, how it's moving up if inflation doesn't perform as you expect. Do you want to have a policy rate that's above the underlying inflation rate, for example? And do you have an estimate for where you think the underlying inflation rate might be in the economy right now? Well, so again, we believe that we need to raise our policy stance overall to a level that is restrictive. And by that I mean is putting meaningful downward pressure on inflation. That's what we need to. Ok, ông sẽ nói là ông sẽ dừng cái việc bóp chặt tiền tệ này khi nào ông thấy có những cái dấu hiệu tích cực trong việc mà giảm lạm phát. So what do you look at? You look at broader financial conditions, as you know, you look. Bây giờ sẽ nhìn đâu? Nhìn vào cái bối cảnh kinh tế chung và rộng lớn. You look at credit spreads. You look at financial conditions indexes. We also, I would think, and you see this this is something we talked about today in the meeting, and talked about in all of our meetings, and you see this, I think, in the committee forecast. You want to be at a place where real rates are positive across the entire yield curve, and I think that would be the case if you look at the numbers that we're writing down, and think about you measure those against some sort of forward-looking assessment of inflation expectations. I think you would see at that time you'd see positive real rates across the yield curve, and that is also an important consideration. Nói chung là ông sẽ consider rất nhiều yếu tố về cái bối cảnh chung của nền kinh tế thời điểm và những cái chỉ số dữ liệu để ông mới biết được là khi nào ông dừng cái việc này lại. Còn giờ thì ông chịu thua. Sure looks like we're going 75, 50, 25. Is 75 next 50. month the baseline? So Vậy ông có thể nói tiếp là tháng sau là tăng 75 điểm hay không, hay là tăng cao hơn? You're right that the median for the year end suggests another 125 basis points in rate increases, but there's another fairly large group that saw 100 basis points addition to where we are today, so that would be 25 basis points less. So we're going to make that decision at the meeting. We didn't make that decision today. We didn't vote on that. I would say that we're committed to getting to a restrictive level of for the federal funds rate and getting there pretty quickly, and that's what we're thinking about. So, just as a follow-up to that, I'm wondering about this sort of risk management considerations here. Given there's some discussion now of overdoing it, what's the incentive to continue front-loading right now? Is it lack of progress on inflation seen in the CPI reports, or is it a motivation to get as much done while the job market is still strong? What we've seen is inflation our expectation has been that we would begin to see inflation come down, largely because of supply side healing. By now, we would have thought that we would have seen some of that. We haven't. We have seen some supply side healing, but inflation has not really come down. If you look at core PCE inflation, which is a good measure of where inflation is running now, if you look at it on a 3, 6, and 12-month trailing annualized basis, you'll see that inflation is at 4.8%, 4.5%, and 4.8%. So that's a pretty good summary of where we are with inflation, and that's not where we expected or wanted to be. So what that tells us is that we need to continue, and we can keep doing these
and we did today do another large increase as we approach the level that we think we need to get to. And we're still discovering what that level is, but people are writing that down in their SEP where they think policy needs to be. So that's how we're thinking about it. Chair Powell, how should we interpret the fact that core inflation is still not forecast in the SEP to be back to target in 2025, and yet the dot plot projects cuts as early as 2024? And does that mean there's a level of inflation above the 2% target that the Fed is willing to tolerate? So I guess core is at 2.1 in 2025, and in the median, and headline is at 2.0. So that's pretty close. I mean, we write down our forecasts and we figure out what the median is and we publish it. So it's not. I mean, I would say that if the economy followed this path, this would be a pretty good outcome. But you're right, it is a tenth higher than 2%. Just as a quick follow-up, I mean, if the concern is that underlying inflation is becoming more entrenched perhaps each month, then why forego the more aggressive 100 basis point increase today? And does that risk having to do more later on? Yeah, so we, as we said, at the last press conference and in between that one and this one, we said that we would make our decision based on the overall data coming in. So if you remember, we got a surprisingly low reading in July and a surprisingly high reading for August. So I think you never want to overreact too much to any one data point. So if you look at them together, and as I just mentioned, if you really look at this year's inflation, 3, 6, and 12-month trailing, you see inflation is running too high. It's running 4.5% or above. You don't need to know much more than that. If that's the one thing you know that this committee is committed to getting to a meaningfully restrictive stance of policy and staying there until we feel confident that inflation is coming down. That's how we think about it. Hi, Victoria Guido with Politico. I wanted to ask about the balance sheet. You all have left open the possibility that you might sell mortgage-backed securities, but we've seen significant slowing in the housing market. Mortgage rates have gone up significantly, and I'm just wondering whether conditions there might affect your plans for how quickly you have the runoff on the MBS side. So what we said, as you know, was that we would consider that once balance sheet runoff is well underway. I would say it's not something we're considering right now, and not something I expect to be considering in the near term. It's just it's something I think we will turn to, but the time for turning to it has not come and is not close. Well, and will conditions in the housing market affect that decision? I think a number of things might affect that decision, but the main thing is we're not considering that decision, and I don't expect that we will anytime soon. Thanks. Neil Irwin with Axios. A number of commentators have come to the view, and including over at the World Bank, that simultaneous global tightening around the world creates a risk of a global recession that's worse than is necessary to bring inflation down. How do you see that risk? How do you think of coordination with your fellow central bankers? And is there much? Ok, livestream kết thúc nhé. Cảm ơn mọi người nhiều. Chúc mọi người ngủ ngon. So we actually, my colleagues and I, a number of my FOMC colleagues and I just got back from one of our frequent trips to Basel, Switzerland, to meet with other senior central bankers from around the world. We are in pretty regular contact, and we exchange. Of course, we all serve a domestic mandate, domestic objectives. In our case, the dual mandate,